ở ngay Hoàng Sa, đắp vào trong mà chiêu vì vẫn có dư thời gian mà. Anh có thể nghe thấy nhịp tim của em đang đập sau con xe máy phi vô con phố đã qua bao lâu, lòng này còn một cảm giác cứ như lần đầu mới